Xin chào các bạn đang đến với Phượt TV và tôi là Toại Nguyễn trên hành trình đạp xe đạp vòng quanh năm 2022. Hiện tại tôi đang xuất phát từ thành phố Quy Nhơn. Hôm nay lịch trình của chúng tôi sẽ là đi về hướng Tuy Hòa. Hôm nay chặng đường này thì chúng tôi không đặt mục tiêu nhiều. Đây là một chặng đường khởi động là đạp nhẹ nhàng thôi. Hiện tại thì chúng tôi đang có mặt trên quốc lộ 1D, đoạn đường Quy Nhơn Sông Cầu. Xin chào bình minh. Và chúng tôi đang ngắm nhìn thành phố Quy Nhơn từ trên cao. Phía ngoài kia là những chiếc tàu lớn vào cảng Quy Nhơn. Còn phía đằng kia là thành phố Quy Nhơn đang đón ngày mới. Đoạn đường này thì rất là nhiều con dốc cao, đạp tốc độ đi không thể nhanh được. Hiện tại sáng giờ thì chúng tôi đã đi được 20 km trong vòng 1 giờ. Hòa tái không? Dạ. Chúng ta hãy cùng ăn tô bò tái, bún bò tái ở Xuân Hải, Sông Cầu, Phú Yên. Sáng như vậy đạp được 2 tiếng rồi, dừng lại ăn sáng tí. Và sắp tới đây chúng ta sẽ vượt qua cầu Bình Phú. Từ hướng này thì chúng ta có thể đi hai hướng, một là đi Tuy Hòa, Phú Yên, hai là đi về Quảng Ngãi. Rẽ phải thì đi hướng đèo Cù Mông ra Quảng Ngãi, còn rẽ trái thì vô Tuy Hòa. Các bạn không chọn đường nào, chúng ta sẽ đi về Nam nhé, Nam tiến. Đây là cầu Bình Phú. Xung quanh đây thì có các làng bè hải sản với các món ăn. Vì là các nhà hàng nổi trên bè nên được gọi khu này là khu bồng bềnh. Có nghĩa là khi mà chúng ta ngồi đánh nó bập bềnh bồng bềnh các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ qua cầu Bình Phú. Phía trước cũng có một ông bác đang đạp xe đạp. Và bây giờ chúng ta sẽ đạp qua đèo Nại. Đèo này cao dài 1,7 km thuộc khu sông Cầu. Nếu đi xe máy, khi mà lên dốc lên đèo thì chúng ta sẽ bỏ về số nhỏ. Thì đi xe đạp cũng vậy. Khi chúng ta lên dốc lên đèo thì chúng ta sẽ đưa lift, trả số lift để vòng đạp nhẹ nhất, đạp được chậm nhất, từ từ tiến lên dốc, không có gì phải vội vàng cả. Bây giờ chúng ta sẽ đặt xe vô thị xã Sông Cầu. Bên phía tay phải chúng ta là cái đường tránh quốc lộ 1, tránh thị xã. Đây là đường vô thị xã. Và bây giờ chúng ta sẽ đạp xe từ sông Cầu lên dốc Dân. Đây là con dốc 10 độ. Phía trước các bà cô chở cỏ bò xuống đi xe đạp rồi. Đợi ra. Dốc Dân kinh quá các bạn ạ. Rồi phải tấp vô hàng nước mía, uống một ly nước mía. Uống một ca nước mía Sông Cầu.
nằm võng nghỉ ngơi một tí. Ồ, nắng tắt. Chúng ta đã lên được đỉnh dốc Danh rồi. Bây giờ là sau dốc. Quá mệt. Vừa đạp vừa dắt bộ, rồi phải nghỉ bên đường nữa. Wow, wow, mát quá. Tuyệt vời, quá mát các bạn. Rồi dưới kia là dốc rồi. Hết dốc Danh rồi tới dốc Quýt. Ôi trời ơi, quá trời dốc. Và bây giờ chúng ta sẽ đến cái cầu ở miếu ông Hổ. Giờ đây chúng ta đi đạp xe dọc qua con sông quê êm đềm. Xung quanh là những xóm làng miền Trung xứ Nẫu. Vậy là sau 11 tiếng từ 4 giờ sáng xuất phát từ nhà và đến Phú Yên lúc 3 giờ chiều thì chúng tôi cũng đã được chụp tấm ảnh này tại tháp Nghinh Phong, một trong những biểu tượng mới của thành phố Tuy Hòa.